Hả? Đúng, xấu hết. Vừa liền ạ. Thấy không? Wow. Chạm lại ái chua. Wow. Lại đi. Hả? Hả? Đã không đi. Hả? Lại đi. Mình. Má không? Đã mắt. Đã mắt. Má có nữa. Hả? Đưa ta khỏi cho đấy. Tôi gọi lại đưa. Mà đâu bằng sáng không? Xoắn còn đúng này tôi đã lại trong đấy đây tại trong Hả? đâu nó chẳng còn nè tại trong đây này đầu lên lại trong đây này đầu tiết con này tiết cái con này lại cho tiết nó không đấy đồ cho tí nó học nhẹ mà hướng bắt đầu này này lơ mắt nè liên thôi bạn đến đến mà xoắn đã mắt tạo níu mấy kia mà tạo được Hả? đúng xấu hết vừa liền ạ thấy không Wow. trên này mà nè này đủ mà liên thái xoắn đã mắt này theo này đây đấy đã đấy nè Hả? cam đấy cái đó này đủ đủ lên nè nhằm nâu mà giờ đi xem mà tạo nông đi xem chạm lại ái chua Wow. tiện này xào phi tiện lại đi Hả? hớt hớt nước nè hớt đậm đi đi ai mắt ăn thử này nè nhưng mà đi nó được mà đi lương mà này đừng chảy mắt đâu đừng chảy đi rồi mà đeo mắt đừng nhé nè đừng nè ôm mà đeo ôm đủ nó Hả? ôm chảy nè miền chảy rồi rồi ngon nè quả trọng sạc cho thành lớp người ta tập tập ôi trời mà đúng đúng này cho nó lên Hả? má cầm lên chọn nè
Đồ hở nó lên nè hở này mà nè hở mắt ta nó lên lên ta nó lên Hả? đã nó lên hở mắt này đã đây tiền vô tiền má hở mà đã nó lên hở mà là đây tiền đã đi hở mà tiền đã đi mặt đã mất nữa tiền hở đã vượt vượt đó nhầm nhiều cũng là tiền gần hở đã mất gần hở tổng môi môi nó còn anh vô mày gần má không tiền tiếp á đã mất tiền hở tiếp á nó đấy đấy nó hở là nó tiền nhá đã mất má nó hở tiếp á tù này sao bay vậy hóa tiền cho Hả? hở mà hở đã cho luôn nha không thì nghe chị hai nhưng mà làm đi ok mà đã tập ở đây gọi chuyện luôn coi trong ăn Hả? là xiên hổ nó là xiên xiên mắt lên đồ xiên bao này cho anh snack ăn chưa này